Em đâu kính được. Ủa đẹp em bãi. Do I have a top shot? Chiều các em quá rồi các em hư đúng không? Đẹp trai nhưng mà cái giọng nó không có hay ho ấy, cái vậy. Mà âm thanh thì nó rất là đã không? Kia kiểu đang ngồi chạy deadline hay là Chọn một góc nào đó kiểu như là bá cháy nhất trên cơ thể mình để mình chụp fantasy. Yes. okay. Sexting hay video call sex? Ngày hôm nay em sẽ nằm ở phe video call sex. Mình theo phe video call sex. Hôm nay mình sẽ chọn phe video call sex. Mình nằm ở phe sexting hay là tin nhắn tin sex. Mình sẽ chọn team sexting. Và mình theo phe sexting. Mình tạo ra một cái tình huống đúng không? Thì mình sẽ có cái trí tưởng tượng trí tưởng tượng của con người rất là phong phú. Fantasy. Yes. Nhưng mà lỡ cái fantasy đó nó vẫn chưa đã và nó cần hiện hình rõ hơn để nó đã hơn sao? Đối với sexting em Phong nghĩ là nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều so với video call. Bởi vì là mình như Phong nói đó, mình có thể kiểm soát được là tin nhắn được gửi đi và hình ảnh được gửi đi, đúng không? Nhiều khi mình sexting mà mình gửi hình nào đó hơi đặc biệt một chút, ba mẹ hay là bạn bè gì đó mà có một tin nhắn chờ tới, mình lỡ tay mình gửi lộn những cái tấm hình đó thì nó cũng không hay, với lại nó là một sự cố khá là té đáy. Ok. Nó khá là ghê và nhiều người bị rồi. Cái này là sự kiện có thật. Sexting nó linh hoạt hơn rất là nhiều. Bạn hoàn toàn có thể đi nhiều nơi nhưng mà bạn cũng có thể chat sex được với nhau, và nó tạo cho bạn một cái sự thuận tiện cho cả bạn và đối phương. Ở lúc mà sexting á, thì nhiều khi có thể là đang đi ngoài đường hoặc là đang nói chuyện gì đó hay là đang hội họp gì đó với lại bạn bè đi, mà lỡ ví dụ như là bạn bè lỡ thấy tin nhắn á, thì nó cũng không an toàn lắm. Còn video call sex thì mình đã hẹn nhau sẵn ở trong một cái phòng rồi cho nên là nó cũng là khá là an toàn. Lúc mà video call sex á, là mình sẽ mindset sẵn là mình sẽ khóa cái cửa lại. Mình đang chat sex nghĩa là mình tâm thế của mình là đang sex nhá. Mình nhắn tin xong mình biết người bên kia kiểu đang ngồi chạy deadline hay là kiểu đang ví dụ nấu ăn chẳng hạn, nhưng mà người ta nhắn như kiểu văn mẫu thì nó sẽ kiểu hơi kỳ đúng không? Ngọc nghĩ video còn có một cái rất là hay, có nghĩa là tăng được sự tự tin và sự hấp dẫn giữa hai đối tượng với nhau. Họ có thể thể hiện được những cái nét đẹp trên cơ thể họ. Nhưng mà mình cũng cần phải có nhịp nghỉ chứ, đúng không? Sexting bạn hoàn toàn cũng thể có những cái nhịp nghỉ ở giữa. Cả hai đối phương hoàn toàn có thể có được những cái khoảng thời gian cho bản thân, và sau đó họ có thể quay lại nữa. Và như vậy bạn có nhịp nghỉ, nhịp thở nó đều hơn rất là nhiều. Okay. Sexting á, thì sẽ gọi là phe của Phong, còn video call sex á, thì sẽ gọi là phe của Quyên. Bên mình thì mình sẽ thay chữ video call bằng chữ ư. Còn sexting sẽ là lọc cọc. Sexting sẽ là như thế này. Còn video call sẽ là như thế này nha, giống như ghi hình á. Mình nghĩ là quan hệ thì nó sẽ là cái kiểu mà về mặt cảm xúc đúng không? Nên là kiểu mình thấy cái ư nó sẽ đầy đủ hơn, mình có nhiều cái kiểu thông tin hơn, mình có thể nhìn nè, có thể kiểu nghe được âm thanh nè, mà âm thanh thì nó rất là đã không? Nó sẽ làm cho bạn tưởng tượng được nhiều thứ hơn, và tay bạn sẽ không bận, bạn có thể làm được những thứ khác hơn. Bây giờ bạn đâu có lọc cọc chỉ là con chữ không mà tôi chiều các em quá rồi các em hư đúng không? Bạn hoàn toàn có thể gửi ra một cái đoạn âm thanh nào đó cho người ta. khi mà mình ư á thì mình sẽ nghĩa là mình có thể tiếp cận được cái thứ nó gần thật nhất á, và khi mà mình have sex thật ấy, mình ủa Lúc mà mình thay Phong chẳng hạn, lúc mà Phong nói chuyện với người lạ đi thì trong đầu Phong đã có một hình tượng nhất định rồi. Thì lúc mà mình nói chuyện đó, lúc mà mình thay Phong á, thì mình sẽ sử dụng những cái hình tượng mẫu đó. Ví dụ như là Phong sẽ nghe cái này là người ta nói như vậy, cái giọng người ta như vậy và cái hình dáng người ta như vậy, thì nó kích thích bản thân mình hơn. Còn phe của Quyên thì sẽ được nghe âm thanh file đi nè. Mà đôi khi sẽ bị gọi là
hụt hẫng khi mà người ta nó không giống như hình mẫu của mình á. Đôi khi mà đẹp trai nhưng mà cái giọng nó không có hay ho ấy, cái vậy. Hoặc là ngược lại, cái nó rất là hụt hẫng ấy. Mình làm thật ấy thì kiểu mình sẽ đỡ có bị bỡ ngỡ hoặc là đỡ bị thất vọng ấy. Còn khi mà mình text mình vẫn muốn tưởng tượng là mình đang trong cuộc hội thoại với một người trong đầu mình, một ai đó thật là đẹp, một ai đó thật là hoàn hảo, kiểu vậy á. Thì cái texting xin lỗi. Ngọc nghĩ là khi mà Ngọc như vậy á, thì Ngọc sẽ đụng chạm được cơ thể mình và bạn có thể sản sinh ra được kiểu như dopamine, nó sẽ giải tỏa stress, và partner bạn cũng sẽ như vậy chứ, làm sao mà mình có thể vừa nhắn mà vừa tay chân Thì về video call thì Phong thấy nó tiện hơn, bởi vì là mình sẽ không có bận cầm tay và mình có đủ bộ phận để mình làm những việc khác, mình đủ rảnh tay để mình làm những việc khác. Lúc mà mình sexting thì mình có thể chọn một góc nào đó kiểu như là bá cháy nhất trên cơ thể mình để mình chụp và mình sẽ gửi cho đối phương, đó thì sẽ làm người ta khơi gợi, người ta sẽ nhớ mình hơn. Ngọc nghĩ là cái việc nhắn tin nó sẽ an toàn hơn là tại vì có thể người ta quay lại cái video của mình đó. Sexting thì người ta cũng có thể chụp lại màn hình, nó còn dễ chụp màn hình hơn là video nữa, là người ta sẽ chụp màn hình xong rồi người ta lưu cái ảnh đó lại và người ta đăng hết lên mạng. Video call thì bạn sẽ có một cái việc nào đó bạn bảo mật nó cao hơn một xíu, tại vì video call xong người ta đâu có thấy được cái nội dung bạn còn lại nó là gì. khi mà đưa một cái hình ảnh ra ấy, kiểu mọi người sẽ có một cái tư duy là cái này liệu có phải hình ghép hay không. Nhưng mà video thì thường là ít ai có cái thắc mắc là cái này có phải video ghép hay không. Ý là video thì nó tăng cái độ xác thực hơn về cái bộ nhận diện thương hiệu cá nhân của bạn, thì người ta sẽ biết được bạn. Bởi vậy nên có nhiều trường hợp nó bị lừa ấy, kiểu như là người trong hình nó không phải người mà thật ấy. Thì ở video call thì nó thật hơn, mình biết được là mình nói chuyện với ai, và từ cái việc đó mình cảm thấy được an toàn hơn. Nhưng mà Ngọc thấy thì cái sexting có vẻ giống như là nó rất là tiện lợi. Bạn đang đi làm cũng được nè, hoặc là lâu lâu bất chợt nhắn cà khịa 1-2 câu, nhưng mà nó lại kiểu làm cái lửa lên để có gì tối gặp nhau nó sẽ nóng hơn, kiểu như vậy. Ví dụ như là đang trong một cuộc trong phòng họp đi, đang có một cái họp gấp nào đi, nhưng mà không có tới phiên mình, nhưng mà mình vẫn phải có mặt ở trong cuộc họp đó đi, thì trong lúc rảnh rỗi đó thì mình cũng có thể là anh ơi em đang ở trong một cuộc họp rất là khẩn cấp, nhưng mà khẩn cấp đó cũng vẫn không có bằng cuộc khẩn cấp này đó, như vậy đấy. Về cái sexting hay video call sex thì mình vẫn phải bảo vệ bản thân của mình. Chị nghĩ là lúc nào mình cũng phải nên gọi là cẩn thận với những cái gì mà mình đã quyết định làm á. Bởi vì cái sự nhận diện về cá nhân của cái người đó phải rất là rõ ràng, và họ phải có một cái sự đồng thuận nhất định với mình, cả hai bên, và có những cái cam kết nhất định thì mình mới cyber sex. Với mình là thông tin lộ ra dù là hình ảnh hay là dù là tin nhắn nó đều nghiêm trọng như nhau thôi. Hoặc là nếu mà xong thì nên xóa luôn, đừng có lưu trữ, nó dễ bị leak ra. Chọn mặt gương Đúng rồi, chọn mặt vàng gương á. vàng thật sự trong cái cyber sex. Có thể chọn những cách mà để không lộ cái danh tính của mình ra. Che đi những hình xăm mà đặc biệt trên cơ thể của mình á. Mình gửi hình thì mình sẽ che mặt, không cắt phần nào đi, chỉ có phần dưới thôi. Chúng ta nên có một cái sự đồng thuận nhất định giữa hai người trong một mối quan hệ, đặc biệt là khi quan hệ tình dục. Đừng vì một phút Bốc đồng mà hủy hoại cả tuổi trẻ. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cởi mở về tình dục và tình yêu. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans vẫn đảm bảo an toàn cho cuộc yêu thêm thú vị với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex.